giờ con dừng chết có trong nhà ta xin nợ muốn nó xì lu hậu xì chê tu bự itu tu lo lu ca lu cùng nhau ô lu này nhớ ca xiên lu rồi sẽ hay tiếc của yêu mong tai mong rồi chúa là cô chỉ cho từ trên ta mò là cũng chừng gió chúa cha chúa già qua khu có một lo cứ cha chi lu chi li không lu neng thó cứ tin neng cha về con đã ha lu neng của chúa tu kia cả tu kia cả ha cho pu to ca của cho pha to lo và phó sẽ chia bao sẽ tua cả đê tua thay tê của lu neng nhau ban đi này yeah yeah sẽ hay tiếc của yêu mong tai mong rồi chúa là cô chỉ cho từ trên ta mò là khu trên gió chúa cha chúa già qua khu của mùa lo nhóm Mecca, yo Canada, lòng du cuca, không ai muốn để của nhỏ rồi. Rồi sẽ hay tiếc của yêu mong, tai mò rồi chúa là cô chỉ cho, từ trên ta mò là cũng trên gió, chúa cha chúa già qua khu có mùa lo. nhớ rong sai chủ này chỉ cái tên cha thì mò thế chùa nhớ tao vào tao chế nu nó giờ Thursday lúc cầu đi thì năng gọi chùa xong ấp phản năng cầu cũng bị hùa Michael giờ sinh ya và họ luyện nhớ luôn trong Minneapolis họ chơi và họ luyện hùa neighborhood take community relations department về tu sửa chế nhớ họ lúc chơi và họ luyện nó tao chọn mong lo giờ là khám mình thế Koran rong xuyên hùa nó của tuần chỉ này số của chùa nó giờ thế này cho chừng nhớ tao vào tao chế là chỉ chú trong là giàu thia cho trả chi là khi cần đong gì là trong cú giàu chỉ chùa lù trong sầu của chùa nó ít bề cũng mấy tu special guest là giờ tu họ chú sinh hùa Mary WIXK nhớ là walk-in counseling center ni yo to công trong sầu của chùa là chỉ thảm mình chỉ cho hay thì mental health giờ là chỉ là giờ kế nhau share top low giờ đa chỉ là lúc chơi nhau nó thì chỉ vấn đề không đâu là chứ cú yo mỗi trong một thà hay thì cho information là cho lưu yo sumo kia trong nhà chỉ cái tên trà trong này mua open kệ thì sự vấn đề đó chỉว่าเจ้าต้องมอง radio broadcast WIXKอีจีจัวซุนที่เราไปเชียงเทียนในติงก็รู้สึกต้องจัวย่อเราลุ่นจงเสียงพอหัวเชื่อไปมองชับเปล่าอย่ารู้สึกต้องจัวว่าปูดไปมองจะกี่ชีติดต่อเลยชีหาชีจัวรู้ตัวสุขจัวchỉ hại cho kỹ nó các hậu khu một số kỹ lo lúc chạy liệu lo snow là dùng để trả thì ta sẽ nó là dùng để trả và trong cái lúc bác thì tin cả một radio broadcast WIXK ý chí cho số này họ partnership là cái phong yêu cái một cái phong yêu họ lựa cái trong lúc trong Minneapolis họ program nó hùa tiệc của lúc trong Minneapolis là Minneapolis City ít bia tàu thầu bị chỉ thả tiền lợ nên chỉ cố gắng một cái số trong này cho nhiều gì những số vật dụng nó thiết cái này tàu bỏ thiết tàu nó ấy giờ tiền muốn lưu đó chỉ sản luôn gì chỉ tàu là giờ để sản phẩm gì hay cho luôn trong này à bớt cái nó hậu
thế kế một lọ là lụa kế nên nó nhau mà chế kế tụ cam món nó là kế được mental health lo kế được kế cần đau được bị tâm bị tụi mình nhau sẽ yêu rằng là lúc chạy nhung nó là chỉ ni hút sát tâm tôi được nè vấn đề nó chỉ có biết khi đó này sẽ đầu cho những số hỗ trợ nó hay địa và ta chỉ nói nhớ cho họ bị luôn sáng Minnesota nó nè những mua y bộ bao cho ông phá bị bộ cầu y họ cases nè cho case này cho tụi cam mò covid của chúa và tao muốn nhớ họ luôn sáng Minnesota đời cầu đời y bộ bao cho ông phá bị bộ cầu y họ cases nó cầu bị phá bị bộ下脚nhớ cho họ luôn trong Minneapolis tan ra cho nên của nhau họ lúc sinh mình sẽ ta nó ý mua tụ cam mò nó mua cua để thì mua tụ cam mò nó thì những chi phần cua gì bây giờ nên tới đây là những Asian còn nhau luôn trong Minneapolis alone là thì họ kia luôn trong Minneapolis nó xứ là chỉ là bao phần cua đi cho nên của tôi dùng tụ cam mò này tôi đã ám mua vào mua chế lợn này thì tan cho nhau lúc sinh mình sẽ ta nó mua ít buồn nên có bao phá bê buồn sao cho lên hòn đợi ít buồn nên có bao phá bê buồn sao cho lên nó chỉ cầu ốp phá ốp buồn bê cho xa lên nhau họ luôn trong Minneapolis và tao dùng tụ cam mò nó lại chỉ tao lấy khi đó tao tên là gì hay tiền thì làm gì cái tiền trả nhau luôn trong Minneapolis ta chỉ nói chuyện mua trảจ่ายnhau luôn trong Minneapolis hay tiền có số lượng số tụ vấn đề có dùng một cái đối lúc chờ kiaคือchờ nó trong nó mỏ coffee shops cafe là gì thì chờ nó có hậu hú ở giờ và nó chủ cho chờ đó sẽ được tung thiệt kỹ mà ba rồi nó mới bị sang là cái church thì nó cái gì đó long lu thái hoàn giao thì hoàn chữ thì gì nữa nè lu ăn kỹ thuật thì lu mask để có thể linh hoạt tàu ya thì chỉ có chỉ long muốn đại gì rồi chỉ bút con gà thì càng dùng những ngôi đó có nữa nè họ nói giờ họ là một tí thái có sẽ được chỉ cho mò chỉ cho sĩ kỳ từ cái mò covid của chúa là nó là do coronavirus vì thế cái mò nó dùng gì hàng là kỳ họ kỳ chỉ đạo lý nhau họ biết lúc sáng Minnesota nó từ chữ sáng là do từ governor Tim Walz đầu muốn trả dài hay cho cái peacetime emergency đó là do lúc khi họ và chỉ mua lúc khi họ mua từ cái mò nó một tin cầu cho lúc cầu y lý tỷ cầu nhưng mà cho cái một số lúc cầu y lý tỷ cầu chỉ cho cú cho chú chế chỉ là mua cho nên我收钱的人就到你的来去mua nhiều找了một thiên vị vặt cái chế因為有冇到間網絡我到嚟幫借嚟一浪幫借浪的這個幫好了嚟啲接知道好了也去補就chú chế chỉ là mỗi lần就到嚟個嚟聽我唱nhauแต่是呀thì cái gì tôi nên có thể tạo thì cái muốn nhiều thể tạo cái vang cái chế có nó thì là bị sao là cái yếu chủ một phần nhiều là một thể cái tôi cái vang cái chế giờ có chuyện cho nhiều là đi theo领导ấy có chuyện mua nhiều là bắt thành cái vang cái chuyện này chứ họ có khu một đó tàu Hennepin County là mua cho emergency assistance là giờ để mua cái ba rồi có thành cái vang cái chuyện tôi sẽต้องต่อยเจ้าอีอไปส่วนอไปอีเจ้าส่วนเจ้าอีอไปส่วนอไปอีเจ้าส่วนไอ้ก็มัว apply นั่นแหละgiờ thì các khu sẽต้องมวยเลยจะจิตเอาเตะก็หรอก็จอกันไปที่จะต้องเราเคลียร์เลยที่ก็ให้ลุงมองก็สตอีตัวนู้ใช้ลุงมองตัวก็ที่ให้ลุงมองตัวก็ตัวก็จะเลยยันเชียนหนึ่งป้าก็โตตัวก็นั่นแหละเคลียร์ลิงแต่ตัวนี้จากในวันนี้จีเฉลยให้จะตัวก็มองโควิดก็จ่อเลยโคโรนาไวรัสนะจะเชื่ออยู่ที่ปูโจเราไม่ไปเสี่ยงเชื่อตัวมูtest เลยตัวมูกว่าที่กับผมมองตัวก็มองนอตรงนั้นนี่อีอาลูวีตรงเดนอนะเจ้พอที่อีอย่างนี้เราHennepin United Methodist อย่า GEE จะเกี่ยว Groveland Avenue เขาก็แต่งตาชูมันจะปลดแต่งจอมดูนู้ Saturday เลยอย่าเดี๋ยวนู้ Saturday นู้เก่าอีหลีดีจ้าเขาจะฟลูชาย่อดอกเขาเชิญนอนหรือมั่วพูดโดยเฉพาะที่อย่าที่ก็มั่ว insurance บางก็จะ insurance ปากกับภายตัวอย่าก็จิ้มมั่วเราจะฟลูชาเราเลยพูดได้ด้วยกันเขาเชื่อที่East Side Neighborhood Services ย่ออีชาสุนจะเกี่ยว All Street Northeast ตอนนู้ Saturday ลูกเก่าอีหลีดีเก่าเปล่าเขาก็แต่งมันจะปลอกแต่งฟลูชาก็มัวพูดโดนเนเทียนนะชื่อตาลินนะจะอยู่หมู่กัวดาวจะโควิดก็จะนอนย่อระดับ Cedar Riverside Community นะย่อหลอดมัวเกี่ยวเชิงการหลอด Pillsbury United นี่อยู่มัวเดียวเราชวนนู้ Friday เที่ยง Monday นั่นนะจำตัวเราลูตีไปเที่ยวนะตะกี้อีแต่งหมดจะปล้อแต่งจำตัวนะเที่ยวเล่นแต่ตัวนี้ย้อนเขา Brian Coyle Center อย่าปล้อ Awesome จะเกี่ยวกับ G Avenue South
hiện là đó này cái này cho nhiều gì thì cái cho không như sẽ đời này bao thì cho chờ của lỡ rồi quật này thì mua cam món thì chỉ mua tụi cam món khẩu vị của chùa là những họ tự tất cả các quật ta này xử lý on nung tiền tờ là thì lý bao hay thì cam món là tụi cam món là thì chỉ món là positive là negative thì bao là chỉ món hiện là đó này ta có thứ hai là thì chỉ thì nếu mua insurance là bắt cầm phải để tiền ăn để cho tờต้องtờ đại car là đại bắt cầm phải đó này thì chỉ mua nó là free 叫 flu 杀呢，叫 flu 杀的年都是。chúng ta lên đó khi đó này cho ô nhiều ô chỉ sẽ đó hay thì do thì có lúc chơi la lùa là do có lúc còn hậu ba là mình bị sạch chỉ thầu lúc chỉ lì tì năng ngồi xa một cho lúc đầu lì tì ấy còn nếu trâu bùa chua thì năng tàu trồng lo còn lúc chơi la lùa là trâu trồng trâu và trâu bùa chuông tàu trắng tàu giả lon để cho cái và bị làm mình bị sạch tàu trắng nó chủ gì thìต่อข้าง的我都ที่ดู George Floyd นั่นจำตัวมันจะหนอชื่อมัว federal loans นะจะหนอชื่อ law มัว federal loan ตัวจะ U.S. Small Business Administration นะจะ Small Business Administration ลงนั่นนี่ป้านะ你要把到你的需要做，你就那要弄，只要 grant， 来要你要债，是你只要的补到到你了呢，要的你就如果好对了，如果如这对了，就不做为的，头摸就เรามีเป็นสิ่งที่ต้องเชื่อ是来ตัวหมู่ปัทวนเลยตัวจานอจื้อนะจีเนี่ยมัว apply เราจะลงสนาต่อละป้าตัวนี้รู้ป้าคอนนี้ช่วยละหลวงnếu cho lan lụa là nên cho hồi lì ba là mình bị sinh là chia thì là hồi cái physical damage nên chia thì trong lúc vào lúc chế ngõ sẽ thì giờ thì vì một cái mình nó nên thì lì bông nhiệt xe lan lụa là còn này giờ họ chỉ ba thì gì hà liên đó nên chẳng họ luôn trong Minneapolis là chỉ nên khu tụ sẽต้องtrâu ý ó trâu xa bê ó plau chua chua trâu ý ó trâu xa bê ó plau chua chua nè còn nói giờ cho small business loan thìในหูมวยในที่นี้มัวจะ application ป้าตัวในที่ apply ตัวจะลงสนองจะตัวลุ้นตรง Minneapolis ชิตาลินได้ให้ตัวลุ้นให้ตัวเสด็จให้เตียงลุ้นตรง Minneapolis แต่ชินเอาไปมัวนั่งกับเปล่ารู้ city board state commission แล้วที่จะ city board state commission ไม่อยากต่อไปว่าป้าที่เปิดว่าที่不是เลยจะนั่งเปิด注意有了冇怕ที่ขอลุ้นตรง Minneapolis cho nên giờ này tao chú ý chỉ mua sao cho chú ý và tại cho một tao hậu nọ chữ hậu luôn trong Minneapolis là tụi bọn chỉ khó luôn trong Minneapolis cho nên ngọc bao luôn bao sẽ cái mission là những khi anh ấy từ họ nhẹ theo họ sáng một giờ họ tao chú ý cho họ theo thì bữa sáng nó là để cho và bỏ tao chú ý nó thì thọ này thì to một trâu hậu luôn trong Minneapolis nàyจะหูเปย์เนี่ยที่นี่ support support commission เรา อันนี้หูเราก็ต้องต้องเราเจ้าอีออเปออชาออีเปสุนเจ้าอีออเปออชาออีเปสุนไอ้กูมาวันนี้ connect เราเราเจ้าอย่างนี้ชิดจะล้วนกินจะได้ก็ชิดป้อนล้วนกินเลยนี่ชัวร์จ้าลูกเชื่อก็เราเราป้าเปิ้ลนั่งเตาจีนอะไรจีรุ่นจงเนี่ยประชาชนนั่งใช้ลูกตะก้ก็เทียบเป้าจะลูกชิดาเขาแล้วนะเฮียลิงแต่ตรงนี้จะเนี่ยว่าจีจะเชื่อว่าจงเราชิดาขี้เนาะนี่ขี้หมู่กับส่วนตัวเราเขาที่จะจงมาจีมัวเลยจะนั่งที่จงเจ้าเลยนะจะมาจูที่สิเลยพี่ขี้เราลูกเก่าอีหลีตีอีช่องเอาผ่านหนึ่งเก่าเนาะเห็นแต่ตรงนี้อยากจะได้สับเป้าอยากจะ list เลยอยากจะเชื่อว่าขี้นอนนี่อยากรู้เชื่อตื่นนะจะเนี่ยมู visit เขาหัว minneapolismn.gov gov/boards boards/openings openings thì nhua đó này ít xíu là chỉ hút tông đó cũng kia số là những tàu trâu ý o p o xả o gì p xuốngเนี่ยที่คือที่นั่นจะเสดาที่จะพุ่งยืนยาวล้นตรงนี้เลยที่เกี่ยวกับเนี่ยเดียวรู้ใจยังเราต่ออยู่จะฮาโลวีนแต่ทีนี้เราได้เชื่อมีการนำมาฮาโลวีนรู้ใจยังว่าจะมีตุ้มหยวนลงเจมูมาทอขนมดอกร้องแล้วมาทอ candy around อยู่รู้ในบ่เหเลยอยู่ทัดใจอยู่ยาวอยู่รู้เชื่อนี่รออยู่จอดไปตัดชินอเลยล่ะอย่าเดี๋ยวรอจอดรู้วีแกนนอเราอย่ารู้วันเสาร์วันที่นออย่าท้อก็เสดาต่อให้เดียกี้ว่าอยู่เสดาตัวหมูป้าเชอlúc Halloween holiday nó thì nhiều ý như là rõ đi xuất hiện hậu lọ lại vì thì nếu mà tụi cá mò COVID của chua nó giờ hiện tại là cái cái này trong mình tôi nhiều một loại chủ tàu long lu ở bỏ khẩn châu thì bỏ chim mua còn lúc bỏ khẩn châu thêm bỏ chim mua này giờ chủ bỏ có là khẩn chư bỏ có là khẩn châu thêm bỏ có lúc bỏ trái tí xì
nè thế giờ cái mù này chỉ cái chủ yếu còn daily trâu đàn tới lưỡi lăng lưỡi tụ để chỉ cho nhau gì là họ giờ để có họ nhớ là vào tập chỉ cái cho ý cho không nhiều tôi cũng đó con nó hậu nhau thì bây giờ cái tiền anh chàng mong cho cái xí lưu chỉ dùng chơi sẽ đợi tôi đã dùng nhau toàn vào tập chỉ là chỉ thích chơi cho trong chơi cho cái chơi thì lý chỉ những nhiều trâu dùng để thế sẽ để thế chỉ mua được cái món nó xí kỳ khắp phần đó có kỳ đó có chỉ thọ kỳ tôi lo chỉ bây giờ luật mà thằng bạn đã lưu chỉ trốn trốn này chỉ mua rồi thì gì bây giờ nhiều chỉ cho lâu rồi chỉ là lưu chỉ trốn trốn chỉ mua rồi chỉ ba chỉ tao là chỉ thông tại chỉ dùng mua món hẹn lo chỉ dùng những nhúa được bây giờ đó nè khi lên tại trong này cho nhiều chỉ còn nên chọn trong thiết cho tu cho kỳ thế bây giờ lúa nó sau lại giờ bây giờ lúa là phần đầu giờ bây giờ lúa bây sai thì bây giờ lúa là giờ bây chỉ cả liền chỉ lúa già là thì chỉ lên đó vì để bây giờ cho lúa thì bây mua cho cái đi như sẽ là bao nhiêu年tận年在今在了我们用这杯了么几多了那这讲中啊这个就没用这个就是的做的你能够วินาที的呢我สมบูรณ์做那是少林能够วินาที有的一次呢哈去报纸哈去我路啊梦到那些是不知道能够วินาที就那说呢那说妈妈说的一二杯bao này nên xuống chân nâng cầu nó cả cách trở lên nó chân nâng cầu gì nâng cầu vì là thì là giờ thì có mua mó gì nhau thì hỗ trợ thì cũng đã có tụ tham một thằng này có lúc clinic của cái ý chí mù đó đến đó là sĩ thà giờ họ nói vậy thì nó nên sẽ đời đấy họ chính chấp lời tại nó cũng thà nó nên sẽ đời mà do xong nói ý xong xảy ra nó chữ nhau đó bên cái theo mình cả nó chỉ hai nhau cho và sĩ tử của nó chữ họ logo là do họ dễ trong mình một trâu lúc sáng là do theo một trâu đó là tháp bản của nó chữ của president là những mua thì thọ cái sự đời và cho chỉ tàu và sáng nay cho balance là như thế cho chỉ tàu trong bể là nè tôi trong bể thì chỉ thằng lên là nè tổng cái này chẳng tổng thằng này nè yêu chỉ tàu một bom bát là lúc cầu ý lý tỷ bé nè lúc cầu ý lý tỷ bé nè chỉ tàu một bom bát cho thì lúc cầu ý lý tỷ bé cái nhiều do tuy có lọt sao thì tiếc lì là lúc ý tổng tên nó sẽ cầu ý lý tỷ bé cái trong này Tuesday nè Tuesday lúc tổng tên nó sẽ cái tiếc cho lại cho ý o bé bao cho bao nụ cái nụ thì chỉ cái nhau là khi lên tàu đó này tôi chủ động một bom bát giờ có bỏ đâu phát cái mừng tư là chịu cha có bỏ đâu tụi nó chịu tư là chịu cha nhưng để có些年的是考证证出不也个被木包晒家拿住你别个里莫说一人班了狗人就狗人班了就你把到被是了很cái bom bát nhớ lúcที่เธอมีการเนาะย่ออีขอว่ามันหมอลอดชับเลยแบบไปสั่งยังที่เธอมีการcho lúc là thằng để thiện này sẽ đợi cho một nhiều vật gì chỉ mua lên nó ít tiền nó cũng mà thằng gì to mù tận đây này giờ thì marriage tôi xong là gì yêu sĩ thằng mình chỉ cho mental health là giờ thì marriage tao tua này chỉ tiêu bát sinh thì cũng mà lần chi này để tất cả sinh chi này ít tiền là chi là thì tên là tạo cao tiêu bát sinh cho ít răng cầu phụ được bên lúc sẽ đợi sinh chi đuổi ít tiền
chỉ tư wo chỉ chân mu khó tư cu mu uy lơ cu nhỏ có hậu chỉ mùa có lưu vào trên thó chỉ mùa lên từ dưới kia thế lo bà có lưu chẳng bư nhọt giết to sư chỉ mùa có lo cho Inui mo mo chin yo no vì chỉ mua có ở đâu bulu xiên thó hậu bulu nơ bu chúa sát lu có y lên xưa baby chỉ mua có khu tư chỉ bao nhỏ what a chỉ tư wo chỉ chân mu khó tư cu mu uy lơ cu nhỏ có chỉ mua có khu tư chỉ bao nhỏ what a chỉ tư wo chỉ chân mu khó tư cu mu uy lơ cu nhỏ có nhớ trong giấy trong này cái tên cha sẽ là sẽ có lần đầu tiên sĩ thả số hỗ trợ nó nu nói yếu sĩ thả đó nên cho mental health trong này thì cũng tụi mình tụi colleague Mary WIXKตัวต่อwalking counseling center ตัวเลยthế chứ cũng yêu chú này đó số hỗ trợ nó ấy muốn ở bên cái lục cũng yêu nu này chọn đó hay thì help nó trong này cha lúc chạy nhung biết sao đó mà trong tụ pandemic nó là do tụ các mắc covid của chúng là chẳng nhau học biết lúc tê lúc gì lúc rồi. Ở bên America bây giờ lại có giờ thì có nhau là Mary, are you on air? If you are, please log in. Mary, okay. I did not see you, and that's why. So welcome to WIXK Hmong radio show this week. Thank you for coming in. We're talking about mental health, and Mary is with Walk-in Counseling Center. And we will continue with her with questions, and I will ask Mary, I will ask you questions in English, and then I translate that into Hmong. And then you respond in English, and I will have the privilege to translate in Hmong. So, Mary show air no hide song. 我录安吉他这个嘛，还猜我录梦这 Mary Day 我录安吉这个嘛，大家还录梦呢。So before we start that, Mary, can you introduce yourself, please? Mary, talk up here to King of Bishop. What do you want? My name is Mary Weeks, and I'm the Executive Director of Walk-in Counseling Center. It's sort of ironic because our name is Walk-in Counseling Center, and we have to do everything on the phone and on the computer these days during the pandemic.
Welcome, Mary. I thought got married to Mang Radio. WIXK is one of the best radio, social media radio outreach to our Hmong community. And yes, our Hmong community are relational, so we like to see faces and talk with you directly. So thank you again for being on air. What your Mary? Đó các tôi cho số you nó tuần đầu chỉ thắt rồi lúc đó số you nó cũng cho lúc nó cũng Mary. Mary, today we're talking about mental health. Right? Who is and I know you are the executive director of Walk-in Counseling. You're talking about how you work with other people by on the phone and on with facial meeting, virtual meeting. What are some of the mental health impacts that people might experience due to the pandemic, Mary? 係就lúc時候，但是我冇讀感冒，我讀感冒都nó là讀感冒 COVID 個轉呢。cho 我有冇做錯到就啲能幾多些麼幾多些的呢？誒，有時候我都感冒呢要得住。So uncertainty about the future is huge. Nobody knows what's going to happen tomorrow or next week. And so that's a significant thing. Many people who have used alcohol in the past, sometimes other drugs, might start using them again. And this is not particularly a good thing. Some adults will experience some changes. They will have a change in appetite, so they will eat too much, or they will not eat enough. Or in sleep habits, they will sleep too much, or again, not enough. They won't get enough exercise. They'll just sit on the couch. Sometimes people think about the same things over and over and over again and can't get it out of their heads. Occasionally, people are not able to manage themselves in any way, and they end up feeling hopeless and helpless over about everything. 係就好似用特殊那路線特殊那麼多感冒 COVID 個狀況那啲，即種領導度直播下啲，路領導啲你要用嚟加啲，可能我哋用到時候直播直整下啲有，度感冒你要用嚟加，路領有冇用嚟加，用錯嚟加要用嚟加啲，可能一可能用。ที่到时候我รู้ใจ用我都感冒了，知道领导了以前呢，我知道后来后脚的是绿牙错也达到了你这里有必须入的了，了木đầu nóจะkết生nè,以前nâng lò thì nhú trong này cho nâng lò là cho nâng muốn nhung, thế tôi chỉ li nó tầm tao nó rồi nó mòn tầm tao là vậy thì nó chỉ giàu, bự chỉ giàu thế. Họ chỉ xả bự thế, họ chỉ qua exercise là chỉ qua hàng cảnh sụp bùn cái lúc chỉ mua rong thế, cái này nó xả cho họ xả một xả là họ cố sớm mở, họ nhiều xe xứ là chỉ họ nói cho tính mình cho tính mình, ít xe cho nên cho cái nữa chỉ xe thế nữa họ chỉ giao được cố lại vì để mua cho tính mình nó, chỉ ta lên đó là ít xe trong lần đầu tù nữa, họ rong lên chỉ mua cái xe, lấy để chỉ mua cái xe rồi lên lần tù thì 8 tuần nữa là. 可能要一考给你写了的，我知道讲的路线呢。Mary? So I've listed the things that adults might experience. Children experience many of the same things. It just looks differently. So for instance, if a child is bored, they might appear to be sad. If they're angry, they might act out with frustration. Sometimes they use video games and social media as a way of coping and not thinking or feeling about what's going on. Many times children who are, they do a lot of feeling, but they don't talk about it, or they act out and we have to guess what's going on. And frequently they're overlooked by the adults in their lives. Sometimes children resort to wetting their beds or having nightmares. And especially if they're older, sometimes they end up
what appears to be going back 2 years. Maybe they have not wet the bed for many, many years, and all of a sudden they're bedwetting again. So there's some tantrums and crying. Frequently, kids just need the social interaction with other kids, and they're not getting it in the same way during this pandemic. Mary, 我要 director 一邊 walk-in counseling center 呢啲係點只係點到咗呢樓嘛，讓你不大去談了，就是叫咩樣啊？比較咩樣啊？老人弱些一樣個禮拜天就是早麼幾次，對叫啲你這裡都些你弱些你們包得很，去包解我的錢，好像將一切在這裡你 no play video game 了是，來要點你去冇 feeling 的呢？去摸好我还点你杀了家你去杀了你去杀我了去给我了是去他领导了我不晒了人的独立了这里 overlook 呢了要点了 feel 点输了对叫这了垃圾很多包了要点对叫这了这里包说配很多的呢要点了他们用上了这一切了呢了这里来这里比较给我比较给是我是能做了，然后要里我这里不但我都看到那里一起就来就说就来垃圾咯，แต่มาแล้วที่เคยว่าลินได้ที่จะ来这里用ลินได้แต่ตัวเจ้าไม่อยู่อ่ะจะพวกว่าอีตามอลีนะเขา一切จะ来这里去干，我那叫 homework 嘞，那就可能要叫我出席了，路时候我被我都干嘛 COVID 个转了。Mary, COVID case rates are increasing, and winter has arrived early this year. Many of us are dreading the shorter, colder days. Right? How can people maintain their mental health as we approach winter? lúc xưa ta chỉ nói cam mò của chúa là nên dây ru ru thứ chỉ ta lên đó là lúc xưa nó là nên họ xuống nó đua là trong nó bây giờ trong lần đầu tụi biết sao cả lúc xưa nó nên lú đua có thì cho xí hậu tết nó thì tiền nó có tiền chơi cha lên là yếu ô lý cha ấy bây giờ cho tin rằng những nhà cái gì trong mong sợ đời thì li và đi thái tàu tụi kinh có chỉ cho mua cái cam món nhỏ yếu xía ấy yếu chỉ linh cho xía chỉ xả bỏ lúc này là chỉ bỏ họ rong đi lại thì họ nhiều chúng mua tiền cho xía là sự lúc xía hậu winter là giờ lúc xía cho nó lọt ra bây giờ đi trả bây giờ đi thái tàu bây giờ kinh. So one of the most important things to reduce the isolation is to make time for meaningful connections with family and friends. You might make video calls, you might just use the telephone, you might do family games together, sometimes on videos. And sometimes it's important just to get together and bundle up and go outside in the wintertime. Speaking about going outside, it's important to move, get exercise, and get daylight outside. In these northern climates, we miss that. And even a brief walk outside frequently helps with kind of spending all day inside. It can be helpful for our mood and certainly is helpful for our overall health. And just taking care of our physical health, making sure that we get lots of sleep, eating healthy, getting our exercise. We perhaps can't do regular exercising at a gym or a community center, but we need to be creative. And so we can do exercise videos, perhaps on a TV or a YouTube. We can stretch and breathe on our own. We can actually
put on our favorite music and dance all around the house. And this is something we can do to get exercise and to entertain and be with our children. Thank you for that response, Mary. What's your Mary? Có phần tế. Bạn hú có nhau nó cái nhỏ nó dễ tự là sao nó là phá cũng xài lũ số của chuột nó phải lại à? Nhớ số mấy con. Hi Mary. Có thể nói Mary how respond. Hello. Yes. Có video là hay là rong, có ship bọn chứ mua. Hay là chỉ có thuyền tàu nó là chỉ có Mary to respond to. Okay. Có bắt xài này cho luôn. Okay. Chị Mary nãy giờ Mary hay cho hay tia ta xin nó chị cái xin thơ rong thơ yêu training họ này họ chính cha nãy giờ yêu training thơ được phong yêu tế ít khó nó chị chỉ yêu lúc sáu tông là chỉ video hu đồ yêu training thia yêu tiếng phong yêu tế tế kênh sầu yêu tiếng một tiếng mò họ tia là nhỏ nó là bây giờ linh hay ở yêu training họ là ôn kinh này là chỉ là ôn kinh tế đồ tế mò tứ họ giờ hay tiền linh tới nó là họ một thâu kế họ nãy con chỉ có tốt nãy nhỏ em một thâu kế rồi săn đầu rong là những tàu thía hay cho cái mua xí săn đầu rong là xí một đầu rong là xí tới trong là săn đầu nó là những sai thì chỉ chính hệ đâu hay thì có bé lưu đâu chỉ nó bé họ tàu cho nu tây thía cho hốt chùa có họ bá tàu bé thía họ giờ linh tới nó chỉ họ hay cho hay tiền thổi bé họ vừa ba bé lúc trẻ là gì bé họ ba bé tuổi kinh nó họ dùng trong nhà này họ hay tiền có ý mỏ tiền nó có bé họ bự tàu li sao cho sớm mỏng tiền ý mỏ tiền thiên họ nó cái nó rõ mỏ có họ ba đồ dùng lúc trẻ thiên họ có ý chế là xin một exercise cho sáng đó là xin đồ hỗ trợแต่xin nó là một bé cho chờ ý là bây giờ gym này là một cơ lại nó chỉ tới lúc gym họ chỉ khí thì giờ thì trong này nó chỉ nên họ hay cho hay tiền lấy mua video nhớ cho họ YouTube là chỉ mua cho ít cho ít chẳng câu hay thì dùng mua tới dạng câu ấy dùng họ nhìn nhẹ hình là dùng mua từ video thế thằng con được cho đó dùng họ original thì có ít chế or exercise thế là chỉ hay thì dùng họ mua tới dạng câu ấy họ dùng đồ dùng dùng họ sắm nông là họ auto là vòng họ dùng lúc trên thì dùng đâm nhiều lấy tàu thiết. Mary, do you have any other tips for coping with stress during the pandemic? Mary, only you got a more liya get here, the Lucy house, or you know, she and Soshia, or Lucia Moto come on a pay only jacket the title bake or page it's when you know she did you saw Hilly Soshia Jimuki Kashili. I do. I know it sounds silly, but one of the tips is don't forget to breathe. Breathing deeply and slowly reduces our stress response, our heartbeat, our blood pressure, all of that. Some people meditate, again, just taking time to slow things down. Another thing that we can do is check on our family and friends. We may not be able to see them in person, but we can call them, we can text them, do a video chat. Basically, limit the time, pardon me, but I know that you went over all the basics about COVID and so forth, but limit the time that you listen to the news or hear about the pandemic. Keep in touch, but you don't have to listen to it constantly. Another thing is keep a healthy routine as much as possible. Do the things that we enjoy doing, whether it be sewing or listening to music, reading, watching TV or watching movies, listening to radio shows, all of those things, and anything that we might be able to do with loved ones if they are in our household with us, or if we can do it virtually. So basically, it's do things that we can control and reduce some of the things that we have no control over and that cause us stress.
if you belong to a culture or spiritual group, try and join in. I think most of them are doing things virtually these days. Try to be a part of those events. And children can do all of these things. It might look a little bit different, but it's really important that parents and or grandparents check in with them. How are they doing? What are they thinking about this COVID-19? Are they afraid? How do they feel? So share with them a little bit about what the doctors and scientists are saying and doing right now. Hopefully it's a vaccine that will come soon. How can they protect themselves by wearing their mask and washing their hands? So, and talk a little bit about how your family as a whole protects itself. 嘅可前前出來那樣嘅個參加家係啲我爸那樣，就係啲特別我爸那啲我都俾學爸都俾都攞貼個用貼，學爸都俾就見查先嚟貼。เขาแต่การนอนที่ก็ไปหอนุ่มมองจอไปเทรนนิ่งแล้วชีไปเจอพงอยู่เต้ยังให้เด็กก็หอชีก็รู้สึกต้องเอ็นดาวน์ได้ตัวเลยแล้วชีวิดีโอหูเราเลยนั่นเลยท้านั่นเขาน้อยเขาร้องอีกข้อนั่นเจก็ชอบมันลงตีตัวนิ่งแล้วชีเต้นิวส์โลแล้วชีเต้นิ่งให้จอตัวการมอนอแล้วชีเราก็ยังหัวมัวเกี่ยวเชียเต้คอนจีเนาะนะเจยให้เตียอยู่ตัวเข่งอยู่อีจื่อให้ตัวนิ่งมันโอ้เขาหรือโลละชีอยู่ตัวนิ่งเนาะอยู่สมัยอยู่เขาตรงนี้จ่าก่อนเขาตรงนี้กู้นะอย่าไอ้ชอบเป๋านะอย่าคอนต่อการเนาะอยู่ให้เตียมันเตียไอ้โอโดอยู่เขาเนี่ยโอ้ยอย่าเลยให้เตียอยู่เนี่ยเสือปั้นเต้าเราอยู่เนี่ยลงเก้าใช้ยิ่งยากเกียเต弄手动作的，那是有人一直拿买木是弄起，对朋友对年轻人有那样有的有个去我对喏，个好把到有度傾，เขาตะการเนาะยิ่งเขาอยากสาเหตุก็อยู่เขาว่าได้ยาอยู่เขาว่าเตาซึ่งนะอยากชอบเขาสาจอยาไปช่วยเขาอยู่ตรงนี้ยานะอยากอีกคนจีอยากอยู่เขาดอดcho đã khỏi trong này trả yêu họ trên và chủ lo yêu họ trong này trả nó là có yêu họ mù đầu tiên giờ trong này tự họ bắt đầu yêu đầu lúc xí họ trong này nó cho mình nhỏ với họ thả mình chỉ cho hay tiền in trong này nó thế đó chỉ họ ấy chuyển tính sắp lời mà sao còn nhiệt gì lo một đầu nhiệt tài nhiệt gì nhiệt bò gì giờ đâyก็เลยฮอลนู่ตัวไม่อยู่ให้เตียก็ฮอสาจ่อให้เตียตัวก้ามอเขาเวก็จวนนะฮอจงนี้จ้าก็ฮอสาจงนี้จ้าเขาอยากให้เตียอยู่อันนี้ว่าจีเนี่ยพอจีเยอะโลเนี่ยตายอย่างจีฮอนอตัวให้เตียที่ชอบเลยมั่วอีกงชั่วโลละชีอยู่ซาชั่วโตละชีวัคซีนเราป้าตัวก้ามอเนาะเขาป้าเคโดตัวไม่อยู่ก็เลยเขามั่วเกี่ยกับอีกอย่างก็เสียชอhọ cái tí thái tụi mình nhỏ họ bây giờ nhiều gì là họ là bây mình chỉ cho đó là hay tiền thôi bây giờ tí thái bây giờ khi bây giờ cho tê lo là chỉ bây giờ long nu này đông bao khẩn cho hay khẩn chữ trong này cha bây họ lần đó lại thật cho khẩn nó ít họ bây họ có nung lại họ hay tiền cho nên bây họ là xin nó bây họ ít chính thì nó có là tí thái là chỉ họ có là ba bây chính thì trong này cha nó này ạ. Mary, Minneapolis students continue to do distance learning for the time being. What are some of the challenges that families are reporting that you are hearing? Hãy cho lũng trong Minneapolis cho tôi才感到被是感到到话到这被要到话到这被我是叫 iPad 了叫 laptop 我 homework 上我到这感到了是lúc xưa trong này nó này có cho lù có nó làm到cho kỹ thuật sinh làm到cho nhiệt gì và là một tu một kỳ cảm到nhá lúc trong Minneapolis này cho cho kỹ thuật sinh để ra chỉ và có tàu bao lại. So parents experience a lot of barriers in trying to manage their children in this virtual environment, especially in accessing support for their children's learning and for their children's mental health. Homeless families are particularly vulnerable to this.
And I would say that it's really important to touch base with the teacher or ask for help from the social worker in the school through the teacher. Parents are always connected, I think, in some way with the teacher that their student is working with. And parents deal with their own mental health issues. And when they're dealing with their own mental health, sometimes it takes away from paying attention to their children and struggling with the work that their children are doing in distance learning, and it's kind of a mess. What's particularly of concern, and I think this community has tried to do more of, is to make sure that basic needs and needs for survival are addressed. That's at the top of the parents and the caregivers list. So it's really important. And the emotional health of a child is really sometimes reflected in, I think, the parents, and the parents' emotional health is reflected in the child. So the more the parent can do to take care of themselves in this time, the better. Để con nó để bỏ đầu từ ở xí lên nhận anh gì này nhỏ thời hay cho thì cho cái cần tới đó chế đối với cho mình nhiều tại xí nó khó biết bỏ đầu mà khó hay tiền tại xí nó ấy khó cái nhiều xe hẹn là xí cái sơ xe hẹn đồ để mình nhiều ấy cần tới chế khó ấy trên chính chấp lớn thì cho ấy nên ấy tại xí nó chúng một bắt chuyện nhỏ này nhỏ để nó mà cho ấy từ xí là xí cho cái cần tới chế nhiều cho đồ để mình nhiều ấy trong nó ý khó nữa thì hay cho hay tiền như hay tiền nhiệt gì thiết cho mình nhiều học bảo tao hay tiền khó kế ấy cần đỡ chế họ trong cố đi nhiều sao chỉ một cái nhiều xét cho nó để cái là họ tí tô tụ này khu là chỉ tụ seafood đó chế cần đỡ là chỉ tụ social worker đó chế cần đỡ ấy có họ ba sẽ họ bù bắt tao chế ninh cho nó ý con để nó thì hay cho hay tiền thôi anh nhớ chỉ họ là họ mua là cho cái nhau xía nó thì ở đâu cho cái cháu tụi mình nhỏ cho cái cần tớ thì cho cái xem tớ họ ý nhau cho này thôi bây giờ anh nhớ chỉ họ mua cái nhau xía đầu tiên cái món trong này nó ít con chỉ nó thì hay tiền thôi bây anh nhớ chỉ gọi là thôi bây là thôi bây giờ hay tiền bây chỉ muốn nhà thì người ta cái chế là chỉ mua ít lông mò là chỉ mua trái nó chỉ mua số nó để ở đó bây họ mua cái车生车可能那的头呗我被mua cái nhiều xe rồi nó để bây tụi mình nhiều cho cái xe họ rồi trong này bây khó này nhở thì là họ dùng mua cái xe rồi này nhở cái nhiều xe rồi này nè. Mary, what are the challenges that older people face during the pandemic? She how or the she no mo to come on na chỉ biết cho nhẹ cho xí cho đi này cho nên của một lúc nhung do là cho cái họ share cho cái nhiều share ya chị Mary. So being kept away from others is just a big factor during this time. Community centers have had to shut down and group gatherings are not advised. So also some of the older, well, the children who may have children of their own may be hesitant to engage in close face-to-face contact with elders or with people that they don't live with. And this is a risk that we all have to face for ourselves and for our families, but so much of it will also depend on some of the cultural traditions that people also hold dear. So it's just something that every family, every individual has to figure out for themselves, but especially with older people who might be living alone or be somewhat isolated already, this is huge. Nó để khó
có em gọi li chơi chấp lờ mà giờ có hay tiệt thổ em bé họ nhớ bé ít linh này ạ vì đó có tiệt thổ một tụ cá máu trong nó là thì canh từ lời nhớ tôi một nhớ lời ít linh là chỉ cho em ít nhớ lâu cho anh nhớ ít nhớ lâu cho là chỉ là tiếng nhớ lời ít linh là chỉ là nhớ hồi lúc trẻ là ít linh thì thổ lời trong nó là chỉ là họ tự trong chỉ tôi đã sáng tạo ít con gì là chỉ canh sầu cho mình nhỏ này nhỏ cho mình nhỏ là chỉ gọi li là họ chỉ xa một cái tiếng linh lâu là chỉ họ chỉ sa muốn chỉ tin nên dễ bị đó họ hay tiệt chạy ít lên họ tí tàu tàu cá mò ấy họ cho một tàu tàu chế đó tàu lâu tê là chỉ cho ấy họ mua mò tàu tàu chế ít khó là chỉ nhớ tàu tàu tụi nhìn họ cho cái cho đã khoản đó là chỉ cho cái chuyện đó họ yêu trong lý trả đó tụi nhìn đó thì lý bảo hay tiệt tụi nhìn đó họ yêu ở trong lý trả này thì lý họ yêu bắt đầu là tụi kinh là chỉ bắt đầu chế này đó lúc đây tại chỉ nó mua tụi cá mò nó. Mary, just additional questions related to the challenges of older people. What are some of the signs that someone could benefit from professional mental health, especially elderly? Hay cho the cái món này lúc trên nhung và sự đơn nhân cho xuyên là và đây ya và có và hiện tại họ thì ý tư tin năng tư nữ họ xã tàu nữ chủ tàu kế là một ba nữ vì thì nữ mua kiến cho xuyên tàu tràn đâu ya lúc trên nhung mua tụ cái món này thì anh thấy dùng đi ya. So again, it goes back to that list of things that I mentioned before. If one would discover, a family member would discover that an older person in their family is having a change in eating or sleep habits, that's a big indicator. If they don't enjoy doing things that they used to enjoy before, even getting outside and exercises and walking, some of these things are, we don't identify them right away, but we need to because they can be real signals of trouble in the future. And it really is feeling stress and sadness that gets in the way of our daily activities. And that's when we need to help someone reach out for help. Họ có này chị thổ từ thổ bé yếu ý là bắt ta hay này nhở họ bắt ta cũng nhở có hay ta hay tia ya thổ tu ninh đó nếu họ chỉ cá là nó mà bữa chỉ tàu lo là chỉ nếu họ mua cái thợ sen cái nhau xe đi cha nếu họ mua có hay tia đó chỉ nó gọi là gọi ninh cái ta nó này nhở có hay chỉ bắt tàu tu kinh này nhở thì thổ trong nó chị tu ninh nó họ hay tia cái cá sĩ professional help nó họ有把你họ trong đi cha有係啲trong đi nó lỡ nó chỉ tụi ni nó họต้องการđi nó nếu họ有nu係啲của họ有ต้องการcái把đi nó họ有把đi cha mấy họ mà係多nếu họ係ta係啲thổ bé mà thổ係cho係啲cáiต้องการcái把trong đi nó nếu họ有trong đi cha sa係多bé一種也只不過係啲個炒炸mua係個chỉ nu係啲mua đi nó個họ nu cái把đi nó là này ạ. Mary, we know that during this time, a lot of people are concerned and they are lost. They don't have the information, they have access to very little resources. What are some of the resources available in this city of Minneapolis that people could connect to when they're going through this pandemic? Hãy cho thì lúc xưa ta chỉ nói sẽ là nhiều xe thì một cái món này cho cái ba như họ luôn trong Minneapolis họ dùng để trả thì một cái chơi giả cái ba của các họ hiện tại được số của chỗ nào. I think so many people, because they're connected with a school, can also get and ask for help through the school's social worker or through their own family doctor. So use those resources. Also, there is a mental health support hotline that the city of Minneapolis set up so that families and students can call if they need help
for basic needs or for mental health services. The service is offered in multiple languages. If there is an answering machine that is in an unfamiliar language, just leave a message in your own language. There's also a crisis text line, just in case that there's a tendency for someone to perhaps worry that they might hurt themselves or hurt others. And that's texting MN, and the number is 741741. The other place that people can call is Hennepin County COPE, COPE, and they're available 24 hours a day, 7 days a week, every day. Right now, they are not able to come to a home or school, but they can talk by phone to calm a person down and help that person decide what to do next. And the number, again, you can use your own language, and they will get an interpreter if they don't speak that language. And the most appropriate number is 612-596-1223. Ít cho cái ba nó là chế kênh sổ với mua cái ba lần từ chế cần tới này được có thể biết cho mình nhớ hôm Minneapolis nó mua cần tới đó hôm Minneapolis nó chế ít sát thọ có với họ tí to từ social worker từ chế cần tới ổn định hay hay tiệt chúng mình nhớ mua cần tới hôm Minneapolis nó chế có biết tí to rồi biết từ cứ chua là chỉ biết từ cứ không mó ổn định hay hay tiệt liên tới nó chế hay tiệt chế nên là chỉ tụi mình nhớ họต้องการý là hay tiệt rau mỏ lo một đồ tê can shi to ta che kan ta lo shi mu kan ta như thì tông cả cả bé họ tí to đó lúc che kan ta ổn tê đó cho cái ba nó hôm Minneapolis là hôm mua có a hotline là shi có a cái cái share là shi cái nhiều share hotline hôm Minneapolis nó đó nhiệt gì là shi đó mình nhọ hu mu hay tiệt thầu hu mu là chỉ lấy mua đầu giả lừa là shi chua lọ lừa lợi hay thì có yêu cho lú thì có cho đó có lo lú ổn tê thì có họ mà là họ mà hồ đó có lấy yên tàu là xí có lo lú ổn tê họ mà hồ đó có lấy yên tàu còn nó lấy pizza mà để cho phải tổ chức một sản cho chí mong thì được số đông để lấy mua họ mua có a crisis text line là chỉ yêu xong tới ổn tê đó để yêu lúc số đông như hay thì yêu xong tới đó lấy nó chỉ yêu sau MN ổn tê đó từ số đông hạ blow ý thì là mà họ thì tôi đôi dù thành đôi dù xây xong đôi dù xây họ tôi trong đi giá họ biết nó chỉ do họ Minneapolis là mua có hay tiệc cope crisis là chỉ có crisis cope này ạ còn nó chỉ là khi summer nên có đó summer tôi nếu tôi ăn thì bé bùa cho chỗ chi nếu tôi ý giống còn nó chỉ do hay tiệcอยู่ต้องการก็อีตัวนึงตัวจีอยู่ตัวต่อเจแล้วสิจีตัวต่อเจกันเตอร์แต่คนนอเลยอยู่จีมัวนะอยากตัวเขาแต่สิเนาะมัวตัวก้ามอจงลีเนาะเนาะเจเลยจีปูนี่ตัวชัวอยู่ต่อเจแล้วสิตัวต่อเจกันเตอร์แต่สิอยากให้เตียต้องการตัวเลยถ่าหัวสต้องเนาะเจเลยมัวคนเนาะที่เขาอยู่หูเนาะเจอยู่แล้วหูตัวสต้องตัวchỉ cho đầu o bé thì sao tông đua giờ đầu chỉ cho đầu o bé thì là họ mình đã có thả sẽ có cái cho sẽ cái thọ sẽ hay dùng lý giải được họ sao tông. Thank you to Mary and Banu for your support and coming on air. Mary, thank you so much for all of the information that you share with us. I definitely will refer people to the walk-in counseling center if that's something that they see valuable for them and their family. So again, thank you for taking time out of your busy schedule to be on air with Hmong Radio WIXK. Also, thank you to Banu for being on air. Thank you so much. God bless.
chỉ ta lên nói thiết cho nên chỉ cái tiếng cha sẽ đời thì có mua kệ chỉ mua rau món no lời mà chỉ thì lúc xưa họ chơi nhung giòn nhỉ nó là chỉ có một đợt tỏ luôn trong Minneapolis họ Hennepin County nó thật sự họ nên Hennepin County Emergency Service tôi sao tôi gì blau gì xuân pe gì blau gì xuân pe gì blau trâu ấy có một access là giờ khu một đợt lỡ hay sao thì có tất cả rau mỏ lo là giờ để chúng nó chơi nhau lo thiết lý giả và cái nhau họ Hennepin County là giờ nhau luôn trong Minneapolis có một cái xã tàu lúc chơi nhung một tụ cam món rồi chỉ có một tí to đó họ Hennepin County Emergency Services nó nè tôi sao tôi gì blau gì xuân pe gì blau trâu chúng ta lên đấy giờ có xã khu đô cụ thiết của mặt thiệt rồi con hay thì tôi sao tôi nhớ thì lý giả thiết có khu một cái hải lũng không xưa này tàu lấy nhiều ba mua mà cho lũ thiệt rồi con hay thì kịp ba con nhau đầu lúc xưa từ và ta mẹ thứ thảm mình chỉ tao trang tao giả sau hay thì vừa chủ ba thì tôi kinh trong này giả lúc chơi nhung sẽ được những nhiều xe giờ có chơi qua giả tư giờ có họ qua giả lần gì nhau để ít xe chỉ chơi sở ban đầu là sở thì cho là họ tới giả để chỉ qua đâu con thì chỉ nhiều xe đâu có tôi kinh và giờ có họ mua phong dư trong là hồ sơ tông đó sẽ được suy thải cả dù thì chỉ nhiều xe lúc xe họ biết sẽ được trong nhau họ vào họ chế vị để mua tôi cam mò khi lúc chơi nhung là nó lò lợ thầu cơ nó có khi đó này cho bắt ta tới thảm mình chỉ đã có thả đó này cho bọn nhiều gì cái tiếng trái thì nếu Tuesday lúc cầu ý lý thì pe giờ election day là giờ nếu sai cha nọ chứ nhau lúcที่ chúng ta nhau lúc cho trong thiên cho sáng tí gì giờ thì có từ bom ba ổn định là chỉว่าcho giờ thì có chỉ tao bom ba là mình chỉ muốn xí hỏi thiên có hồ một đợt Hennepin County là giờ là có một đợt cho chơi và bom ba nhớ đó Hennepin County có một bom ba early là tàu đó nhớ hỏi Hennepin County thế Ramsey County lấy một cho chơi đó có một bom ba ổn định là tàu có một đó Ramsey County do RAMSEYCOUNTY.US là do Hennepin.US HENNPIN.US để có thêm tàu thì lúc chơi nhung thì cho chơi để nhau có thêm chúng ta lên đó có một tàu thì state là hai giờ tàu nhớ là họ website là sos.state.mn.us để có thể bỏ để cho list cho và lưu ý cho đặc biệt để cho county em mua cho in person là để có một bom ba kia một khi nào một bom ba ổn định nhớ luôn trong Minneapolis với mua bé họ chờ cho bé sạch một bom ba ổn định là từ khi nó thiết ta kỳ theo lúc weekend là theo Monday đi xí nè ổn định là giờ này xã báo này giờ nên mùa đi bắt đầu của hải là tao nên tàu PEE thì sáng đó ít tôi nên thả hải quân lục mong này mà nút sau họ thì một bom ba nhá họ tức là tàu ý à hay giờ nên một đầu luôn trong Minneapolis họ web page ya vote.minneapolismn.gov là ya vote.minneapolismn.gov vậy là thiết hiện tao thì họ chờ thì nhau có thêm giờ thì có thứ xa cái đại bang là giờ cái đại ba mô lại qua ta là thì chỉ có chỉ tao xa rồi nè thì có quá trình tranh chấp lại có chỉ sống một trò rồi lại cho thì trái chỉ những gì muốn cho lúc xưa học trở đi và là họ tranh một số nè nếu mua cầu bé họ chờ và có mấy cái cho balance là giờ chấm bát sai cho nó thì có ở tại đây có cho bỏ cho họ chấm bát nên nhớ được tao luôn trong Minneapolis nè thì họ chờ bắt đầu cũng tiếp hiện rồi nên mua được họ web page là vote.minneapolismn.gov là tao nên hồ được cũ là tao trâu ý ở bé ở xa ở ý bé xuống này nên chỉ bảo luôn kỹ cho mặt hiện này là tao nhớ Ramsey County nếu mua cầu chỉ họ chờ nó là có thể ballot drop off places nữa nè là giờ cho có một có chấm bát cho một bỏ được họ chỉ ý à lý có từ bỏ mặt ta là thiên này giờ là một trong số nhớ hồ Ramsey County hồ ramseycounty.us này ramseycounty.us thì là từ này họ giờ hay thì có nhiều cái thứ ba tổ chức cái tiền nu election để là nu xảy ra nó chỉ có mà một bom ba này chị, có họ chỉ bảo thì có nhiều một tư này chị, có một cho họ lu state web page là website là sos.state.min.us là chúng ta lên đó là ta có thứ hai này chỉ bảo luôn cái chuyện này hữu củaเราtao của mặt bát thiệt rồi này trâu ý ở bên ở xa ở ý bên xuân mai có ya và cho đó này giờ nhiều gì từ thầu đi bao nhiêu thì là thì chỉ là phát triển thế này thì cái chuyện mua xe gì bữa bây và cho đó này giờ nhiều gì những số hỗ trợ nó tôi sẽ thả cho hai tiền nhau luôn trong Minneapolis giờ bên sành kế nó có họ hữu thì cái nhiều xe lúc xe họ một tổ cam nó thiên chỉ ta lên tầm đâu ya và ta cũng thả thiệt rồi này là họ tiêu thì chỉ bảo tranh thì sao bao gì là chỉ hữu sự thông tôi của trâu ý ở bên ở xa
ở gì bị sụt của châu đầu tiên là phát sinh thiên lý và chẳng cả lúc sau tông chúa mong radio broadcast WIXK ý chí chúa sụt thọ sẽ đợi chỉ kiến nó cá nhân